2 Từ từ. 1, 2, 3. Hi, xin chào các bạn đã đến với Lùm Xùm Podcast. Mình là chị Lùm. Còn mình là em Sùm. Thì khi mà các bạn nghe thấy hai giọng nói này thì mình biết là rất là nhiều bạn đã đoán ra được tụi mình là ai rồi. Nhưng mà tụi mình vẫn sẽ giới thiệu về bản thân của tụi mình một chút xíu để cho những bạn mà mới đến đây có thể hình dung sơ lược được tụi mình là ai nha. Mình tên là Iris Cao hay là Thủy Cao. Dạo gần đây mình có một cái tên rất là động trời nữa là chị Thủy Hoa Kỳ. Thì mình từng làm rất là nhiều công việc ở trong quá khứ. Mình từng là thợ chụp ảnh, mình từng đi bán đồ nội thất, mình từng vẽ tranh. Nhưng mà hiện tại công việc của mình lại là một đầu bếp. Mình đang sống ở Connecticut, miền đông của nước Mỹ. Và cắt Nói mà quá rồi đó. Hi, chào các bạn, mình là Nino. Mọi người còn biết mình qua Philip bởi vì mình có một cái kênh YouTube là Philip Lê. Tên thiệt của mình là Phương, nếu như mà các bạn đang thắc mắc. Mình hiện tại đang sống và làm việc tại New York City. Lúc mà ở Việt Nam thì mình chụp hình cưới rồi chụp hình cho tạp chí và mấy anh chị ca sĩ trong showbiz. Hiện tại thì mình đang làm chụp hình và quay phim cho một cái công ty về mỹ phẩm ở New York City. Thật sự thì hiện nay thì mình rất là vui và rất là phấn khởi. Tại vì mình và Nino là những người bạn lâu năm với nhau. Và tụi mình đã ngồi xuống và đã bàn bạc vào ngày hôm nay. Thật là tuyệt vời khi mà tụi mình cũng đã thực hiện được cái kế hoạch là làm một cái podcast chung với nhau. Trong kỳ 1 lần này tụi mình sẽ hỏi nhau những câu hỏi bất ngờ để xem phản ứng của đối phương như thế nào nha. Nino, ông chuẩn bị chưa? Chưa. Nhưng mà hỏi đi. Chị kệ em. Bây giờ câu hỏi đầu tiên chị hỏi em là nếu như mà em được nói về 3 nét tính cách của em sẽ nói về em như thế nào? Em sẽ nói là em rất là lì, rất là siêng, không có thông minh và rất là cần cù. Mà cái đó với siêng nó giống luôn. 4 luôn rồi đó. Không biết đếm hay gì sao? cho nó lại lì, cần cù, không có thông minh. Không có thông minh thì đâu có nói, không hề nói thông minh luôn. Thì bỏ ý không thông minh đó. Đó, lì, cần cù, sáng tạo. Ok. Còn của chị là cái gì? Chị á hả? Đó, bắt đầu suy nghĩ văn hoa văn thơ vô. Chị là xinh. Ảo tưởng. Là 2 cái rồi đó. Với lại chị là một con người chân thành. Chị là xinh, ảo tưởng với là chân thành nha mọi người. Cũng được. Ok, vậy em hỏi chị lại nha. Nếu không yêu anh Minh thì bây giờ chị yêu ai? Chị không nghĩ là chị yêu ai hết. Tại vì cái tính cách của chị đặc biệt quá. Tại biết sao mọi người, chị yêu bản thân chị. Không, cái này mình nói thiệt mọi người. Cái câu hỏi mà Nino vừa hỏi mình á, mình cũng rất là hay hỏi bản thân mình. Là nếu như không phải anh Minh thì là mình yêu ai. Và mình luôn có một cái câu trả lời là chắc có lẽ mình không yêu ai hết. Tại vì nếu mà mình đã yêu ai thì lúc đó đã trước anh Minh rồi. Chỉ đến khi mà mình yêu anh Minh mình mới cảm thấy đó là một cái tình yêu thật sự, một cái gia đình thật sự thôi. Còn đối với em thì quan niệm về tình yêu của em thì em có cái quan điểm là làm bạn với người yêu cũ không? Không nha. Không, nói chung là hồi đó thì em không có quan niệm về làm bạn với người yêu cũ. Tại vì lúc đó rất là trẻ, không có suy nghĩ chín chắn nhiều, cho nên là khi mà yêu xong là muốn cạch mặt, không muốn nhìn lại người cũ. Nhưng mà bây giờ lớn rồi thì bỗng một ngày nào đó tự nhiên cái mấy bạn nó quay lại ask Facebook rồi nói chuyện như những người bình thường á, thì em thấy cái điều đó là rất là hay. Sau đó thì em học được cái điều là nếu như mà không yêu lại thì mình phải kết thúc cái tình cảm đó một cách nào đó cho nó hay hơn, để tụi mình còn nhìn mặt nhau và làm bạn. Tại vì thế nào cũng sẽ gặp nhau, cho nên là giữ cái tình bạn sau cái tình yêu trong một cái mức nào đó. Được rồi, hiểu rồi, rồi qua. Nói chung là mọi người hiểu đúng không? Em mà thi hoa hậu vậy là em rớt. Không có hoa hậu nào trả lời như em. Em đâu có nói em đẹp như chị. Ok, rồi vậy em hỏi chị nha. Bỗng một ngày người yêu cũ chị nhắn tin muốn quay lại thì chị làm gì? Bỗng một ngày người yêu cũ nhắn tin muốn quay lại mà tự nhiên mà giờ ta có chồng có con đề quê thì cái em thích chị đó. Giờ em hỏi gì đó, chị làm gì chị làm đi. Mình sẽ nói là không em ơi. Không đâu em ơi, không được đâu.
Chị nghĩ là chị vẫn sẽ trả lời bạn một cách rất là lịch sự, nhưng mà trong đầu chị thì bối rối giờ trả lời sao. Đương nhiên là sẽ là từ chối, nhưng mà mình sẽ từ chối khéo, và mình không có kiểu mà quá bất lịch sự. Nhưng mà đối với chị đó là một cái chuyện không bao giờ xảy ra hết. Tại vì chị là làm bạn với tất cả những người yêu cũ, và chị đều giữ mối quan hệ với tất cả người yêu cũ đến bây giờ. Hiện tại sinh con kết hôn vẫn chia sẻ với nhau bình thường, cho nên chị không nghĩ là có bất kỳ người yêu cũ nào trong quá khứ chị có cái tư tưởng đó đâu. Với lại mọi người biết sao không, chị Thị không có thích ăn đồ ăn cũ trong tủ lạnh. Em thích ăn đồ ăn cũ. Nino là được cái thích ăn đồ ăn cũ với mọi người. Có bao nhiêu đồ ăn cũ tủ lạnh là lấy ra ăn cho bằng hết. Rồi câu hỏi tiếp theo dành cho em là, nếu như ngày mai em thức dậy, em quay trở lại tuổi 20 của em, nhưng mà chỉ là cái bối cảnh như vậy, và cái thể xác của em trở về năm 20 thôi, còn những cái trải nghiệm và những cái tư duy của em vẫn là Nino của năm 30, thì em sẽ làm gì? Chắc em khóc quá. Chứ mấy năm đó em mệt mỏi lắm. Thì nói chung á là tính của em trước giờ em hòa mình rất là hay vào những cái trường hợp đó, và em luôn sẵn sàng cho những cái thử thách và những cái khó khăn trước mắt. Tại vì đối với em ấy, mấy cái đó nó không là gì hết á. Ngồi xuống và từ từ nghĩ coi là mình sẽ làm gì là chắc chắn mình sẽ làm được. Lúc nào em cũng làm được hết á. Ok. Ok, giờ hỏi chị nha. Cung hoàng đạo của chị là cung gì? Song Ngư. Chị thích nhất cung nào? Xử nữ. Vì sao? Chị không biết, có nghĩa là cái cung Song Ngư của chị á có một cái sự liên kết rất là chặt chẽ với những người cung xử nữ. Từ đó là chị làm việc, hay là chị quen biết, hay là chị yêu đương, hay như thế nào, nó cũng gắn liền với cung xử nữ. Và đối với chị, cái người cung xử nữ nó rất là thú vị. Một cái nét tính cách rất là đặc biệt của cung xử nữ mà chị nhận được qua những người xung quanh chị là cung xử nữ bị một cái bệnh gọi là OCD. Có nghĩa là gọn gàng và ngăn nắp một cách thái quá. Có nghĩa là dù cho cung xử nữ họ lộn xộn đến đâu, đó vẫn là một cái sự ngăn nắp riêng của cung xử nữ. Và cung xử nữ không muốn mọi người sắp xếp lại đồ đạc cũng như cuộc sống của họ. Cho nên là chị học được rất nhiều từ cung xử nữ, và đó là lý do chị kết hôn với một xử nữ. Ok, mấy người xử nữ xung quanh chị là ai ngoài anh Minh ra? Ngoài anh Minh ra có Hamlet Chương, có Phạm Quỳnh Anh, có anh Quang Huy. Max cũng cung xử nữ đúng không? Max Nguyễn. Hỏi đi cho cái tiền bản thân nó chia rẽ. Chị nghĩ Max cung xử Mark nữ ơi, Mark đó là người làm một cái bộ định dạng cho cái podcast này, cho nên là nếu mà Mark có nghe tập này thì cảm ơn Mark rất là nhiều. Nhưng mà Mark cũng nên suy nghĩ lại cái tình bạn của Mark với lại Iris nha. Bây giờ tới em nè. Bây giờ đây là câu hỏi thử thách tình bạn nha mọi người. Mọi người chú ý lắng nghe để mọi người có cái tình bạn này nó đi về đâu. Nếu như một ngày chỉ còn em và chị sống giữa một cái thành phố đầy zombie, và chị bị một con zombie cắn, thì em sẽ làm như thế nào? Em chạy chứ làm gì giờ. Tại vì biết sao mình phải cứu mình trước mọi người. Tại vì mình không vì mình trời tru đất. Thấy chưa? Mọi người thấy chưa, em mình đó. Bây giờ chị ví dụ như zombie chưa cắn chị luôn, mà bây giờ zombie chuẩn bị cắn chị hoặc em, thì em sẽ lựa chọn là cắn chị hay cắn em? Thôi khỏi trả lời. Chị biết luôn rồi, qua câu hỏi khác. Thôi để tình bạn còn mãi. Mấy câu hỏi mới làm cho đau lòng em, mình đừng có hỏi đúng không? Ok rồi, giờ em hỏi chị nè. Nếu cho chị quay lại tuổi 20 ở Singapore thì chị nghĩ chị có làm gì khác không? Không. Tại vì cái khoảng thời gian mà chị được đi du học ở Singapore là một cái khoảng thời gian rất là đáng nhớ. Về cái phần này thì chắc chắn là tụi mình sẽ làm một cái tập về Singapore riêng. Nhưng mà để trả lời câu hỏi của Nino thì là chắc chắn là chị sẽ không thay đổi bất kỳ điều gì ở những năm tháng chị sống ở Singapore, mặc dù đó cũng nằm trong một trong những năm tháng mà khó khăn và đau khổ nhất của cuộc đời chị. Đẹp quá mọi người. Rồi bây giờ đố em con bướm ăn gì? Ăn nhị hoa. Trả lời lại. Dùng bộ não. Ăn đồ ăn. Ăn đồ ăn gì? Thì ăn gì ăn miệng nó sống thôi chứ ăn gì. Coi như là không có não đi. Trả lời. Em không có não nhưng mà con bướm nó không có miệng. Một số con bướm nó không có miệng, cho nên là khi mà nó là con nhộng á, là nó đã phải trữ năng lượng đủ để cho khi nó thành con bướm nó có thể sống được. Tại vì cái dòng đời của con bướm nó ngắn lắm, cho nên podcast này là sinh học hay gì? Thì đó, bây giờ chị phải thử thách cái trí thông minh của em hiểu không? Cái kiến thức của em.
Rồi ok, vậy em hỏi lại chị nha. Hỏi đi, đừng có hừ hừ nữa, hỏi đi. Con chó nó ăn cái gì? Con chó nó ăn cái gì mọi người cho nó ăn? Ừ đó, câu hỏi em vậy thôi. Rồi tiếp tục là nếu như mà em có một điều ước không dành cho bản thân em thì em sẽ ước điều gì? Em sẽ ước cho má nuôi của em có chồng. Tại vì từ nhỏ tới lớn á, thì mình được nuôi bởi một người má mà không phải là mẹ ruột, cũng không phải là dì, mà là một người dân hoàn toàn. Thì mình gọi người má đó là má Tư. Má Tư đã dành một cái tuổi thanh xuân, một cái tuổi trẻ để nuôi mình và không có gia đình cho đến bây giờ. Cho nên là điều mà mình ước không phải cho mình á, thì là mình sẽ ước cho má mình là sẽ có hạnh phúc hơn trong cuộc sống. Vậy giờ dựa trên cái câu trả lời em vừa mới trả lời, chị sẽ hỏi em thêm một câu hỏi nữa. Là nếu như bây giờ em được lựa chọn một gia đình của riêng em thì em hình dung trong cái gia đình nó sẽ như thế nào, và em muốn cái gia đình nó như thế nào? Giàu, có tiền, thoải mái, và có ăn học đầy đủ. Em muốn ba mẹ thế nào và anh chị em như thế nào? Có mấy anh chị em và em có muốn sống chung với ba mẹ không, hay là em vẫn chọn cuộc sống độc lập của em? Em không có muốn sống với ba mẹ, em vẫn muốn cuộc sống độc lập của em, nhưng mà em muốn nó giống như là thứ bảy chủ nhật hoặc là thứ sáu thứ bảy chủ nhật, cái 3 ngày cuối tuần thì thăm ba mẹ về ăn uống với nhau, nhưng mà em vẫn muốn có cuộc sống độc lập của em. Ok. Em muốn ba mẹ em thoải mái, không có bị áp lực về tiền bạc. Em muốn anh chị trong nhà được đi học mà không phải lo lắng về tiền bạc. Đó là cái em muốn cho gia đình của em. Và em vẫn muốn có nhiều anh chị em thì nó sẽ vui hơn. Nhưng mà anh chị em đừng có kiểu như là cách xa tuổi quá, giống như em với chị vậy á. Hai đứa gần tuổi thì dễ nói chuyện hơn. Còn chị em thì đứa cách nhau 10 tuổi đến giờ không biết nói mẹ gì chứ. Cái khúc đó là dựng vô. Dựng luôn ha. Dựng vô. Ok rồi, giờ em hỏi chị nha. Nếu mà chị không viết sách, không làm nhà văn thì chị nghĩ chị sẽ làm gì? Chị làm vợ anh Minh. Thì giờ chị đâu viết sách đâu, cái gì đâu, chị vẫn là bình thường ở đây. Nhưng mà ý là nói là lúc mà ở Việt Nam á, chị không viết sách, chị không làm nhà văn ấy, thì chị sẽ làm gì? Còn giờ làm vợ là chắc chắn phải làm rồi, không sớm thì muộn. Thật ra thì chị nghĩ là ở mỗi cái giai đoạn của cuộc đời mình á, sẽ có những cái điều thú vị và những cái điều mà bất ngờ nó xảy đến với mình. Ví dụ như bây giờ chị nói không phải là trong quá khứ đi, hiện tại chị ở Mỹ. Tất cả những gì chị biết lúc trước chỉ là viết lách và chụp hình, và hồi xưa là kinh doanh ở Việt Nam. Thì đi qua Mỹ á, cái việc mà kiếm việc làm nó rất là khó khăn đối với chị. Nhưng mà khi mà chị ngồi xuống chị suy nghĩ là coi bây giờ mình ngoài những cái đó ra thì mình thích cái gì và mình có thể làm được gì ở bên này, thì chị tìm thấy cái nghề nấu ăn. Nó là một cái nghề mà không liên quan gì tới tất cả những gì chị làm trước đây luôn. Và khi mà chị đi xin việc á, chị xin ít nhất là 12 chỗ từ chối chị. Bởi vì khi mà em làm ở cái mảng mà về thực phẩm á, người ta rất là cần em có kinh nghiệm. Chứ người ta không muốn một cái đứa mà không biết gì xong người ta phải vô người ta dạy lại từ đầu. Thì chị biết được cái chuyện đó, cho nên chị đã chuẩn bị tâm lý là nếu chị có phải đi vô chị rửa chén cho một cái nhà hàng nào đó, chị vẫn chấp nhận với cái mức tiền mà tối thiểu mà người ta trả cho nhân viên ở bên này. Chị đã chuẩn bị cái tâm lý đó rồi. Nhưng mà rất là may mắn là chị được nhận vô thẳng để làm một cái đầu bếp trong một cái chỗ siêu thị luôn. Cho nên là đối với chị, để trả lời câu hỏi của em, thì chị nghĩ là ở mỗi cái khoảng thời gian của cuộc đời mỗi người sẽ luôn có một cái kế hoạch bất ngờ nào đó dành cho mình, và mình phải biết nắm bắt và đón nhận và phát triển nó. Nhưng mà cho các bạn biết trước nha, là 10 năm trước là mình nấu đồ ăn cho chị Thủy nha, là chị không biết nấu con mẹ gì hết nha mọi người. Thì sao? Thì cuộc đời phải thay đổi chứ em. Em có đọc cuốn sách Ai rồi cũng khác của chị không? Chưa, em chưa đọc cái cuốn bởi đó. bởi vậy em mới trả lời những cái câu hỏi như vậy đó. Rồi bây giờ tiếp câu hỏi dành cho em nè. Ok. Nếu như em được chọn một siêu năng lực thì em muốn em có siêu năng lực gì? Tàng hình. Rồi em làm gì? Có những việc làm trước mặt thì hơi sợ, cho nên là mà làm sau lưng thì cũng không được, nên là tàng hình làm thì nó dễ hơn. Mà cái cử của em tàng hình thì chị sợ dữ luôn á. Em hiện sờ đó vậy chị còn sợ, chứ mà đừng có nói mà em tàng hình. Em mà có cái năng lực đó là em không xuống nhà chị luôn đâu. Khỏi luôn. Em là em thích tàng hình lắm luôn á, tại vì nếu mà em tàng hình được chứ em làm nhiều trò chó mèo lắm. Thôi bỏ đi. Rồi tiếp. Giữa 10 tỷ với đẻ một em bé nữa thì chị chọn cái nào? Chị sẽ chọn
Ủa có nghĩa là nếu chọn 10 tỷ là không bao giờ đẻ nữa hả? Thôi giờ chị đẻ, rồi chồng chị cho chị 10 tỷ cũng vậy à. Ok. Đối với em thì em nghĩ như thế nào về việc lập gia đình và có con? Bản thân em á. Bản thân em thì chưa có gọi là sẵn sàng cho một đứa con, bởi vì đối với em á, em được sinh ra và lớn lên rất là thiếu thốn, cho nên là nếu như mà để em có con á thì em muốn cho con em được gọi là phát triển toàn diện về học thức và ăn uống vật chất đầy đủ, không có cần phải giàu quá nhưng mà chỉ cần đủ là được rồi. Nhưng mà hiện tại á thì em chưa có khả năng đó. Còn về lập gia đình á thì em nghĩ là em sống một mình trước giờ quen rồi, cho nên là cái chuyện lập gia đình đó có hay không thì cũng không có sao, nhưng mà em nghĩ là nếu mà có thì sẽ tốt hơn cho sức khỏe tâm thần của em sau này. Thì em sẽ nghĩ đến chuyện đó, nhưng mà chắc không phải là bây giờ, bởi vì cái mục đích của em bây giờ vẫn là công việc và tiền bạc trước, rồi gia đình thì sau. Chừng này em già cỡ tuổi chị thì em sẽ nghĩ em biết sao không? Có những cái cảm xúc nó ngộ lắm. Giống như chị á, chị quen rất là nhiều người, chị yêu người nào cũng như lần đầu tiên á, chị yêu điên yêu cuồng. Nhưng mà chỉ duy nhất đối với anh Minh là chị có cảm giác là chị muốn kết hôn và có cảm giác gia đình thôi. Thì đến khi nào mà em gặp được đúng cái người đó thì mọi thứ còn lại nó không quan trọng. Lúc đó là nếu em gặp đúng cái người đó là em biết đó là cái thời điểm rồi đó. Lỡ em gặp đúng cái người đó mà người đó không gặp đúng em thì thì sao? Em su. Ủa cái đó chị hỏi em hay em hỏi chị vậy? Chị hỏi em đó. Vậy hả? Ok, nếu chị có công việc làm ra tiền một năm 10 tỷ. Nữa cứ 10 tỷ hoài, cứ lấy 10 tỷ nhét vô người tao hoài. Ok, giờ hỏi lại nha. Nếu chị có công việc làm ra tiền một năm mua được 7 miếng đất mà chị phải ở New York City thì chị có muốn dọn lên đó không? Mặc dù biết là lên đó anh Minh sẽ không thích. Không. Tại sao? Chị đối với chị á, hạnh phúc của chị là chồng chị hạnh phúc. Mà bây giờ em lấy tiền, em lấy đất, lấy đai, lấy nhà em nhét vô chị để em chia rẽ gia đình chị là sao? Thật sự lúc đó là chị có ngừng một nhịp nhẹ để không suy nghĩ. Tại không vì mọi 7 người. miếng đất đó, 7 miếng đất đó cũng hơi nhiều á mọi người. Không mọi người, 7 miếng đất nó không đánh đổi được gì hết mọi người. Tại vì mình nói mọi người nghe, mình đi làm kiếm tiền, ví dụ mà hên xui á, cuối đời mình vẫn mua được 7 miếng đất. Nhưng mà để chọn được một cái người ưng ý á, và làm bạn đời của mình chỉ duy nhất một mình anh Minh thôi, nên chị không đánh đổi. Tụi mình là những người, tuy là mình sinh ra ở thành phố, sống một cái cuộc sống rất là phồn vinh nhộn nhịp từ bé, nhưng mà khi mà mình qua Mỹ á, mình có cơ hội được ở những cái khu vực mà gần với thiên nhiên á, thì mình rất là thích cái cảm giác đó. Và chồng mình là anh Minh là một người cực kỳ yêu thiên nhiên. Anh Minh rất là sợ sự náo nhiệt ồn ào, cho nên là trong tương lai dù tụi mình có đi đâu ở Mỹ hay về Việt Nam hay đi một nước nào đó thì chắc chắn cái nơi tụi mình chọn sẽ không phải là một thành phố lớn. Được chưa 7 miếng đất? Được, ok, vậy là có nghĩa là chị Thủy không có thích 7 miếng đất nha mọi người. Nhưng mà mình thích. Chị không phải cô Hiếu, em là cô Hiếu á. Rồi bây giờ một câu hỏi thử thách tình bạn tiếp theo là em thích điều gì ở chị và không thích điều gì ở chị trong những năm tháng chúng ta làm bạn? Không lẽ nói không thích gì hết trơn. Đi về, đi ra tao lấy xe tao chở ra nhà xe liền. Ok. Bây giờ để bắt đầu với những cái gì hay ho thì mình nói về những điều mình thích. Thật ra cũng có nhiều hết. Thôi em nói về điều em không thích đi, để em kết bằng cái điều em thích thì mình có thể tiếp tục được cái podcast này, không là mình ngừng luôn. Cái điều mà em không thích ở chị á, ok chị thích thì em sẽ nói. Con người nói chung của chị á là cái mà em không thích đó là chị không có kỹ. Cái chị ở dơ quá em chịu không nổi. Cái gì ở dơ? Bây giờ làm podcast mà em nói ở dơ, lát chịu cho em dựng vô đâu. Ở dơ là gì? Em kể coi ở dơ gì. Nhà chị, em tới nhà chị dọn nhà. Chị dọn ra giường cho nó ai giặt, bền gối ai giặt cho bay ngủ. Mà bây giờ bay nói tao bày chưa mọi người kêu kể mà giờ chưa mới kể có gạch đầu dòng đầu tiên mà thấy đều muốn nuốt cái đầu mình luôn. Thứ nhất là dơ kìa, thứ hai là bừa bày ra. Bừa thì tao chấp nhận. Xong rồi nấu đồ ăn cũng bày ra, không bao giờ gọn dẹp cho nó gọn, nấu mà bày. Lấy chìa khóa xe để đâu? Thỏ lấy cho mẹ chìa khóa xe con, mày chở chú ra nhà ga. Mới con có gạch ơi. đầu dòng thứ hai thôi đó. Cái điều thứ ba em không thích ở chị nữa là chị không có biết ngăn cản em mà thích gì là chị cứ làm đi, ăn đi, mua đi, từ đó tới giờ luôn. Có nghĩa là lúc mà ở Sinh á,
mà muốn mua đồ á là hỏi Iris là coi như là khỏi hỏi luôn, tại vì biết bà cũng kêu thôi mua đi, mua không đi, có tiền cho mượn luôn, đưa thẻ cho cà luôn. Đó, cái điều mà em thích ở chị á thì chắc cũng không có nhiều đâu. Nói chung Iris là rất là vì bạn bè. Ví dụ như là Iris có 5 đô mà các bạn mượn Iris 5 đô thì Iris sẽ cho luôn 10 đô. Mà ở đâu ra 5 đô còn lại ha? Là đi cướp của người khác rồi cho bạn mình hả hay sao? Nhưng mà trước giờ là mình không có mượn tiền Iris nha mọi người. Nghèo cỡ nào cũng không dám mượn. Tại nha. vì Iris tự cho không à. Xong rồi rất là kiểu như thoải mái với lại bạn bè. Ví dụ như là ăn uống không có tính toán, thích ăn thì ăn. Với lại còn nữa là những cái việc gì về sáng tạo á, thì mà làm chó làm mèo á, mà rủ á là sẽ làm không được thì cũng sẽ làm. Đó thì đó là những điều mà nói chung là thích. Còn rất là nhiều điều khác nữa, nhưng mà thôi nói ít thôi, nói nhiều thì bà Tụng bà hay, hiểu không? Rồi đó vậy thôi. Thôi em sẽ hỏi lại những điều gì không thích ở em và thích ở em. Thôi khỏi những điều chỉ thích ở em thôi, còn những điều không thích thì không cần nói người ta phải nói hai mặt để người ta có một cái nhìn khách quan. Bây giờ em thích nói không thích hay là thích? Chị thích nói nào chị nói. Bây giờ mình sẽ nói những cái điều không thích trước nha mọi người. Tại vì nói nhiều quá cho nên mình phải nói trước để mình có thể sắp xếp được thứ tự. Thứ nhất cái điều mình rất là không thích của Nino là Nino quá cầu toàn ở những cái chuyện không cần thiết. Có nghĩa là khi mà Nino làm một cái việc gì đó thì từ A đến Z nó đều phải theo đúng cái sự sắp đặt. Và khi nó ra được thành phẩm nó phải hoàn hảo. Nó từ cái cách đóng gói cho tới cách sắp xếp dàn dựng nó phải rất là không cần thiết. Ở những cái chuyện ví dụ như nó không quan trọng thì mình không cần phải quá kỹ như vậy. Tại vì khi mà kỹ như vậy á, thì nó sẽ gây đến áp lực làm mệt, xong rồi bắt đầu stress lên, rụng tóc rồi già xấu rồi các kiểu. Đó là một cái điểm mà mình hy vọng là Nino có thể khắc phục được, là đừng quá cầu toàn. Có những chuyện mình chỉ cần phím thôi, quan trọng là cái đời sống tinh thần của mình, cái tư tưởng của mình nó phải được thoải mái. Cái điều không thích thứ hai ở Nino á, để coi làm gì có. Không có, nhưng mà để ta có nói ra đây không? Tại vì chị nói em cắt của vậy, tại chị không có quyền sát sinh. Chị không có quyền sát sinh trong cái podcast này, cho nên chị phải nói những điều mà em dựng. Còn mà chị nói em cắt không cũng vậy à. Ok, nói đi, không có đâu mọi người ơi. Là Nino quá tự tin vào bản thân mọi người. Nino tưởng Nino hay. Mình quá giỏi luôn đúng đó, không mọi người? Cái con người mà quá tự tin. Nino á là vậy nè mọi người. Nino là chúa tể của những báo giá. Nino thường á mà đi báo giá khách hàng không bao giờ dính hết á. Tại Nino báo mấy cái giá trên trời không à. Cho nên những cái mà dự án mà quảng cáo hay dự án công việc này nọ kia là Nino đều phải nhắn tin cho mình để Nino hỏi giá hết á. Tại Nino không biết là cái giá Nino nằm ở đâu hết. Mà mọi người biết sao không? Là mình báo xong rồi mình mới hỏi. Mà lần nào mà báo xong mà mới nhắn tin hỏi, tới chừng mà mình đưa cái giá, cái Nino nói ủa vậy hả chị, em báo gấp đôi. Cho nên là không bao giờ trúng một cái gì hết mọi người. Không đó. Mọi người ơi, thật ra là nói chung là tại vì mình làm việc ở New York ấy, cho nên là mình tính theo cái giá ở New York mà thì nó sẽ phù hợp với lại cái mức mà chi tiêu của mình ở New York. Thì những cái báo giá nào mà mình báo mà mình không hỏi chị mình là mình trúng, mà mình coi như là nếu mà mình hỏi bà liền là mình rớt liền. Cho nên là rút kinh nghiệm, hiểu không? Ví dụ như muốn là hỏi luôn, khỏi hỏi chị mình, tại vì hỏi cũng như không. Tao coi nha, từ đây nha, hết năm nay coi bao nhiêu nha, bao nhiêu hợp đồng trúng nha. Em mua 8 miếng đất tới đó. Em 8 miếng. Chị 16 miếng. Rồi vậy chị nói tiếp đi. Tới em đó. Điều thích không thích mà tự nhiên mới có nói điều không thích rồi. Thích để đâu? Thiệt luôn á. Đẻ con đứa mà mất trí nhớ. Điều mà mình thích ở Nino á hơi nhiều nha mọi người, là cái điều mà lớn nhất á, cái này thì giờ mình nói nó chảnh thì cũng được, không vấn đề gì hết. Nhưng mà cái điểm này thì mình phải ghi nhận ở Nino là cái sự nghị lực. Nino có một cái nghị lực rất là lớn. Có thể là do là Nino từ nhỏ là đã phải bươn chải từ sớm, để phải nói đúng hơn là sinh tồn. Cho nên là Nino rất là biết cách là xoay sở với cuộc sống, hòa nhập với cuộc sống, và biết rằng bây giờ chỉ có một mình thôi. Tất cả những gì mình làm, đau ốm, bệnh tật, buồn vui, hạnh phúc đều chỉ có một mình thôi. Cho nên là mình phải nỗ lực và mình phải kiên trì trong cái con đường của mình. Thì từ đó đến giờ mình biết Nino chắc cũng phải 10 mấy năm rồi.
thì đã có rất là nhiều những cái biến cố đến với Nino, những cái bước ngoặt trong cuộc đời Nino mà Nino đã phải vượt qua nó một mình. Và ngay như cái chuyện mà một mình sống ở New York như vậy đối với mình là điều không hề dễ dàng. Tại vì mình đã đến New York rất là nhiều lần rồi mà mình biết cái vật giá đó nó rất là đắt đỏ. Mà để sống được ở một cái thành phố lớn như vậy, một thành phố mà coi như sầm uất, coi như bậc nhất của thế giới như vậy thì không hề dễ. Tại vì mọi thứ nó rất là nhộn nhịp, nó rất là xô bồ, nó cuốn mình đi lúc nào không biết. Thì nhiều khi mình hay hỏi Nino là em ở New York như vậy, em ở một cái thành phố lớn như vậy, có khi nào em cảm thấy em cô đơn không? Thì Nino trả lời là em quá bận để cảm thấy cô đơn. Nino đã phải sống rất là nhiều năm tháng một mình như vậy để có thể tồn tại và tiếp tục được những cái ước mơ của mình. Đó là một điều mình rất thích ở Nino, mà mình nghĩ rất là khó có những người nào mà có được những cái nét tính cách như vậy. Ok, còn em thấy sao? Em thấy câu trả lời đó sao? Hay, còn 9 điều nữa. Thôi, qua một điều một như vậy thôi. Ta chỉ nói một điều thôi. Ít quá à. Không. Em còn nhiều lắm. Không, nhưng mà em chị nấu đồ ăn ngon quá trời ngon nhưng mà luôn. chị không thích một cái gì đó. Em làm bánh lăng, bánh bây giờ đồ. qua không? Hay là làm một cái podcast 1 tiếng đồng hồ? Ok rồi, tiếp nha. Bây giờ em hỏi chị, giữa tình yêu và tình bạn chị chọn cái nào? Thật ra tình yêu và tình bạn thì không phải là để lựa chọn. Đối với chị, cả hai cái nó nên có để cân bằng. Tình yêu là một điều rất là cần thiết trong cuộc sống. Tại vì chị thấy là tình yêu, người yêu, bạn đời, vợ hay chồng là những cái người sẽ đi với mình đến suốt cả cuộc đời. Cái điều đó là cái điều mà bản thân chị thôi nha, không thể thiếu. Tình bạn đối với chị cũng vậy. Chị có một cái vòng bạn bè không nhiều người nhưng mà rất là chất lượng. Bạn bè chị thì đếm trên đầu ngón tay thôi, cũng không có phải là thường xuyên liên lạc, nhưng mà khi mà chị cần thì là luôn có mặt. Chị có một cái nhóm bạn ở Việt Nam mà chơi với nhau cũng 7-8 năm hoặc là chục năm rồi đó. Như là Thư Lê, Dustin, Nguyễn Quốc Thiên, anh Khang, ST, anh Minh Trần, Ham Lép Trương. Kể với độ nha, bắt đầu cái miệng giật rồi đó. Có gì đâu. Thì đó là có nghĩa là mình có một cái nhóm bạn như vậy. Thì là đến tận bây giờ khi mà mình đã sống ở... Chị Châu ơi, nếu mà chị Châu có nghe ở xa nhà như vậy á, thì ráng đi ngồi kể, ráng suy nghĩ đến những người mà chị còn thiếu á, nói ra để cho tình cảm nó rạn nứt hết đi. Vui chị Châu ở nơi xa, nếu chị có nghe podcast Châu, I love này. you. Thì như mình nói đó, thì đó là những người bạn dù là mình đã chuyển nơi sinh sống, mình có một cuộc sống hoàn toàn khác, nhưng mà mình biết là mọi người vẫn luôn theo dõi và quan tâm mình. Tụi mình vẫn nói chuyện với nhau, vẫn hỏi thăm về cái cuộc sống như thế nào, thì mình rất là trân trọng những cái người bạn đó. Và một cái người bạn mà mình không thể nào không nhắc tới được, một người bạn tuyệt vời, một người bạn hoàn hảo, đó là người bạn đang làm podcast với mình mọi người. Đó chính là Nino mọi người. Nino đã làm, thật ra là Nino đã làm cho cái cuộc sống ở bên Mỹ của mình nó rất là thú vị. Từ cái ngày mà tụi mình hội ngộ sau 5-6 năm xa cách. Tại vì hồi xưa là tụi mình có một cái tranh cãi khi mà tụi mình mở một cái studio tên là Duo Studio, thì hai tụi mình có làm chung cái studio đó. Thì lúc đó hai tụi mình còn trẻ lắm, có 20 mấy tuổi thôi. Thì có những cái tranh cãi mà tụi mình không đi được đến cái giải pháp nào để hòa giải hết. Thì hai tụi mình chọn giải pháp là im lặng. Và hai tụi mình đã không nói chuyện với nhau ít nhất là 5 năm. Và cái lần mà tụi mình gặp lại nhau á, là cái lần mà Nino quay vlog và truy tìm bạn cũ á. Đó là cái lần hội ngộ sau một cái khoảng thời gian rất dài mình với Nino không nói chuyện. Nino có muốn nói thêm gì về vấn đề đó không? Thật ra thì lúc đó thì nói chung là sau mấy năm thì mình không có nghĩ gì về những cái chuyện mà đã xảy ra 5 năm vừa rồi. Thật ra là đối với mình, cuộc sống mình nó luôn luôn bận rộn để mình có thể nghĩ về những cái điều ở quá khứ. Cho nên là lúc mà Iris nhắn tin nói là chị đang ở Connecticut, em cũng muốn lên thăm chị hôm này kia nọ, thì mình rất là vui. Bởi vì lúc đó là ngay sẵn dịp là mình có thể đi gặp được bạn cũ và kiểu như là gặp lại cái người mà mình rất là thích chơi chung từ trước. Cho nên là mình sẵn sàng lúc đó mình đi gặp. Khi mà gặp lại thì mình cảm thấy là giống như là cái tình bạn của tụi mình ngày hôm đó nó vẫn giống như là những năm trước, không có gì thay đổi hết, chỉ là giống như là 5 năm chưa gặp. Thì khi mà gặp lại á, là mình liền lập tức like pick up where you live. Đó, qua kinh tiếng Anh liền. Giống như là tụi mình lấy lại cái điều
mà tụi mình đánh rơi của ngày hôm trước. Ôi ôi, không biết làm sao luôn. Nói thơ văn vô. Không, cái đó là pick up where you left off. Một cái điều mà mình nhiều bạn sẽ thắc mắc là tại sao một cái tình cảm mà hai người không liên lạc, nói gì đến nhau trong vòng 5 năm mà có thể quay lại trở thành bạn một lần nữa. Mình cũng suy nghĩ về cái điều đó. Thì thật ra mình với Nino có thể quay lại làm bạn với nhau. Một cái điều rất là quan trọng là khi mà tụi mình xảy ra tranh cãi và mâu thuẫn, tụi mình chưa từng nói một lời nói nào làm tổn thương nhau hết. Có nghĩa là lúc đó ai cũng có cái tự tôn của riêng mình, ai cũng có cái sự giận dữ của riêng mình. Nhưng mà thay vì tụi mình ném cái sự giận dữ đó vào nhau thì tụi mình đã chọn giải pháp là im lặng. Cho nên là sau khi 5 năm tụi mình gặp lại ở Connecticut thì cái tình cảm nó vẫn như ngày đầu tiên. Tại vì bản chất là mình rất là quý Nino. Chỉ là do cái tuổi trẻ nhất thời mình thiếu suy nghĩ, mình thiếu những cái sự quyết đoán, mình thiếu những cái sự đối thoại, cho nên là tụi mình mới tan vỡ ở cái khúc đó. Nhưng mà đến khi gặp lại thì mọi thứ trở về như ngày xưa, mọi thứ vẫn rất là tốt đẹp. Nói thật lòng là hiện giờ mình rất là hạnh phúc khi mà có một người bạn như Nino ở New York, cách chỗ mình 2 tiếng đồng hồ. Thì Nino khi nào mà có dịp được nghỉ hay như thế nào thì Nino vẫn bắt tàu Nino xuống. Và đặc biệt Nino hay bắt tàu lúc 11 giờ đêm nha mọi người, để chắc chắn là chị mình phải thức trong đi ra bến tàu mà không một bóng người như vậy để đón mình. Không bao giờ bắt một chuyến tàu nào sớm hơn 11 giờ hết mọi người. Thôi đừng ủa rồi qua câu khác. Thì đối với mình á, cái điều mà mình học được á, từ sau những cái chuyện đó về một cái cách mà để giữ được một cái tình bạn cho đến bây giờ á, là nếu như mà có những cái mâu thuẫn gì mà bạn nghĩ là bạn sẽ chấm dứt cái tình bạn đó thì mình nghĩ là mình nên chấm dứt một cách yên bình, đừng có làm cho người ta tổn thương. Bởi vì chắc chắn một điều rằng á, bạn sẽ gặp lại người đó. Nếu như mà bạn thích người đó và bạn muốn cái tình bạn đó vẫn có thể diễn ra được á, thì nên dành cho nhau một khoảng thời gian, và sau đó gặp lại thì chắc chắn là bạn sẽ vẫn có cái tình bạn đó với cái người đó. Lũng củng ít xịt. Bởi vì không có làm dài dăng được. Thôi nói chung là không biết làm gì hết thì im lặng rồi. Thà tao nói vậy từ đầu đi, phải tốn được 5 phút của tao. Thì thật ra thì đây là cái podcast đầu tiên mà hai đứa mình làm chung với nhau. Hy vọng là mọi người sẽ đón nhận. Nếu như mà mọi người có thêm những cái câu hỏi nào mà mọi người muốn khai thác về cả hai đứa thì mọi người có thể hỏi, tụi mình có thể làm thêm một cái kỳ riêng để trả lời câu hỏi cho mọi người. Nếu như mà các bạn muốn theo dõi tụi mình trên Instagram á, thì các bạn có thể follow Instagram của podcast tụi mình là lumsum.podcast, hoặc là Instagram cá nhân của tụi mình là Nino Mars hoặc là Iris Cao. Ngoài ra thì mình cũng có một cái kênh YouTube dành cho podcast này, đó là Lumsum. Nếu như mà các bạn có câu hỏi nào hay á, thì các bạn có thể lên đó xem video và đặt câu hỏi cho tụi mình. Thì dựa vào những câu hỏi đó thì tụi mình sẽ làm ra nhiều cái chủ đề khác nhau vào những cái tập kế tiếp cho mọi người coi. Sẵn đây thì mình muốn cảm ơn Chilli37 và bạn Xuân Đinh đã tạo ra một cái bộ định dạng cho podcast của tụi mình. Đứng đầu của Chilli37 đó là Mắt Nguyễn. Và Mắt Nguyễn và Xuân Đinh đó là những người bạn rất là thân với tụi mình, chắc cũng khoảng 7-8 năm nay rồi. Nhờ cái khả năng giữ tình bạn của mình và Iris đó, cho nên là tụi mình mới nhờ vả được để làm một cái bộ định dạng đẹp như thế này. Thì rất cảm ơn hai bạn nha. Ok, podcast đến đây là kết thúc. Xin chào và cảm ơn mọi người rất nhiều. Bye. Vậy đi.